Tập 6. Đúng rồi, cái xe trốn trong khu rừng nhà máy kia điều ra thế nào rồi? Báo cáo cục trưởng, xe là do đặc vụ cướp trong đội dự chuyển thành phố. Tài xế lão Tiêu bị đánh ngất. Qua điều tra phát hiện đầu của tài xế thực sự bị đánh vào. Sau khi anh ta tỉnh lại, có tả lại đặc điểm của tên đặc vụ đó, chính là Trương A Thủy cải trang thành. Vậy tên Chu Tuấn thì sao? Có manh mối gì không? Báo cáo cục trưởng, chúng tôi đã tiến hành điều tra. 1 năm trước Chu Tuấn đã bị chết đuối. Hồ tịch cũng bị thu hồi rồi, vì thế rất rõ ràng. Bọn đặc vụ đã đánh cắp thân phận anh ta. Tại sao lại để hồ sơ ở thư viện? Theo như giám đốc Lạc giới thiệu thì phòng lưu trữ hồ sơ của thành phố quá nhỏ. Vì thế một số hồ sơ trước khi giải phóng ở phòng lưu trữ được gửi lưu ở thư viện. Nhưng mà bọn họ cũng không ngờ bản vẽ xây dựng lại bị đặc vụ lợi dụng. Bây giờ đã cử người chuyên môn trông coi rồi. Chúng ta cần hiểu rõ mục tiêu của công trình giọt nước là gì. Sao ngầm? Nhìn đi. Đây là con tàu Nautilus của nước ngoài. Chúng ta chỉ có một ít tài liệu này thôi. Chúng ta thiếu tài liệu nhưng tài thì có hạn. Triệu tập mọi người từ Nam đến Bắc về lưu môn này. Chúng ta phải ở đây tiến hành phân tích và thí nghiệm đầy đủ đối với tàu ngầm. Đối với một nước lớn như nước ta có vùng biển rộng lớn, công trình này có ý nghĩa vô cùng trọng đại. Về đề tài cuối cùng là tại sao tôi gọi công trình là giọt nước? Chính là vì muốn dùng quyết tâm nước chảy đá mòn để hoàn thành sứ mệnh to lớn và thiêng liêng này. Bây giờ em không cần phải bảo vệ Kế Đan Dương nữa. Tâm trạng thấy thế nào vui ạ? Dù sao em cũng có trọng trách lớn hơn. Hơn nữa cô giáo, cô cũng biết em như cái lò xo mà áp lực càng lớn, sức mạnh càng mạnh. Cô thiệt cảm thấy hai người phối hợp rất ăn ý vậy sao? Đúng vậy, em nghĩ đi, những vụ án gần đây em phá được không phải là nhờ sự giúp đỡ rất lớn của cậu ấy hay sao? Chính vì hai người là việc ăn ý mới giúp em chuyển quy thành an. Hồng Mai, nhiệm vụ của tổ công tác đặc biệt rất nặng nề. Em có trách cô giữ em lại lưu môn không? Em đã nói rồi, cô ở đâu em ở đó. Không chỉ là vì công trình giọt nước, mà em còn vì chính em. Cô tìm tôi à? Tôi đến để cảm ơn hôm qua chuyên gia Khế đã giúp tôi tìm ra bom. Đó là bom giả thôi, phát hiện ra bom thật vẫn là các đồng chí ở tổ công tác đặc biệt của các cô. Anh dùng sự thông minh của anh để hóa giải nguy hiểm. Cô giáo tôi nói rồi, không phải là ai cũng có năng lực đó đâu. Cho nên chuyên gia Kế anh đừng khiêm tốn nữa. Tối qua anh ngủ ổn chứ? Tôi á? Vẫn ổn. Vẫn ổn mà một mình ngồi đến 2-3 giờ sáng à? Cô lại theo dõi tôi. Thói quen nghề nghiệp. Cô tìm tôi không phải là vì nói chuyện này đó chứ? Quần áo của anh giặt sạch rồi đó. Tôi không cần nữa. Tại sao? Lần đầu tiên tôi nhìn thấy một người, dù anh ta là người tốt hay xấu, cứ mắt mở trừng trừng như thế chết trước mặt tôi. Tôi vĩnh viễn không quên được đôi mắt đó. Còn cả máu của anh ta nữa. Vứt đi hay giữ lại tùy chuyên gia Kế quyết định. Tay cô làm sao thế? Tay bị thương còn giặt quần áo. Tôi có yếu đuối đến vậy đâu. Cảm ơn. Đoàn chuyên gia đến rồi. Tổ công tác đặc biệt có nhiệm vụ bảo vệ an toàn cho tất cả mọi người. Sau này tôi không phải chỉ dán mắt vào mỗi mình anh nữa. Nhiệm vụ bảo vệ 1 ngày, đến đây chính thức kết thúc.
Khoảng thời gian sau này, chúng ta đứng gần 20 mét, 50 mét, 100 mét cũng không thành vấn đề. Cảm giác bị giam cầm của anh có thể biến mất rồi đó. Hồng Mai, tôi nghĩ xem chúc mừng thế nào đi. Đội trưởng Trần. Thiên Ký Lộc đội trưởng Trần, tôi đang đi tìm anh đây. Cái này anh xem qua đi. Lý Quang Minh bị kỷ luật sau đó giáng chức. Phải lãnh đạo nhà máy họp nói. Vấn đề hôm qua phát sinh từ phòng bảo vệ. Nhà máy thiết bị cũng phải chịu trách nhiệm ý của giám đốc hàng. Nếu như bên này anh cũng đồng ý thì sẽ thông báo cho cả nhà máy. Nhà máy thiết bị và chị nghiên cứu năm bây giờ là cùng một đơn vị. Có thể xảy ra sơ sót, không chỉ là có lỗi một mình. Lý Quang Minh là đội trưởng. Tôi càng phải chịu trách chuyện Lý Quang Minh. Từ khi phối hợp với công việc của chúng ta đều tận tâm tận lực, chăm chỉ làm việc, chăm chỉ làm việc. Tôi cho rằng anh ta chỉ là chưa có kinh nghiệm về chiến đấu thôi. Tôi tin rằng anh ta sẽ rút kinh nghiệm sâu sắc. Còn về kỷ luật thì tôi đề nghị thôi đi. Cái này tôi đi dậy đi. Một lát nữa tôi sẽ gọi điện cho giám đốc hàng. Vậy được, đội trưởng Trần không phổ danh là xuất thân từ quân Nam, rất có trách nhiệm, không có gì vậy hai người làm việc đi. Đội trưởng Trần muốn gánh hết trách nhiệm về mình, nhưng nhầm chỗ rồi đó. Sao thế? Rõ ràng tối qua anh ta là người để cho xe tải vào. Còn gì điều đó thì nói lên gì? Nói lên là anh càng ngày càng không giống đàn anh của tôi. Vậy cô nói đi, tôi giống cái gì? Giống bao cỏ. Cô đã nhìn thấy bao cỏ nào tràn đầy tinh thần như tôi chưa? Không phải tôi không đùa với anh đâu. Đúng là bình thường trưởng phòng Lý rất chăm chỉ, rất tận tâm với công việc. Nhưng hôm qua lại để xảy ra sơ sót trong thời khắc quan trọng như thế. Chưa nói đến việc anh ba ở cửa để xe ra vào phòng hội trường. Không phải là anh ta kiểm tra sao trùng hợp vậy à? Cái loa kia lại cứ đột nhiên hỏng vào đúng thời khắc quyết định. Như thế có hợp lý không? Xem ra phán đoán của tôi về cô là đúng phán đoán gì? Nhớ rằng những lời ban nãy của cô nói với tôi thì được, nhưng không được nói ra bên ngoài. Tại sao chứ? Bí mật đội trưởng là tôi tắc trách. Đây là bản kiểm điểm của tôi đã viết suốt đêm qua. Tôi đã tự kiểm điểm sâu sắc rồi, mong đội trưởng hãy phê bình. Cậu bị thương như vậy còn viết kiểm điểm? Đồng chí Quang Minh, cậu đừng nghĩ nhiều quá. Bây giờ nhiệm vụ của cậu là yên tâm dưỡng thương. Đội trưởng Chúc, vết thương này có là gì đâu, tôi còn chạy nhảy được mà. Tôi muốn tham gia nhiệm vụ, tôi nhất định phải bắt được cái tên Trương A Thủy đó, lấy không chuộc tội. Tổ công tác đặc biệt vẫn còn người mà, sao phải bắt người bị thương như cậu đi làm, đúng không Hồng Mai? Đúng vậy. Nào trưởng phòng Lý, nhiệm vụ quan trọng nhất của anh bây giờ là nghỉ ngơi cho khỏe. Nhưng mà tôi nói nè, lệnh truy nã Trương A Thủy đã được phát từ lâu rồi. Sao hôm đó anh không nhận ra hắn vậy? Đều tại tôi, lúc đó gần 7 giờ rồi. Tôi nghĩ chỉ còn cách buổi họp không đến nửa tiếng đồng hồ. Loa thì không có tình huống lúc đó hết sức cấp bách. Tôi xót ruột lại không nhận ra tên A Thủy sau khi cãi. Trang nói gì đi nữa thì cũng là do tinh thần cảnh giác của tôi không cao. Suy nghĩ bị tê liệt rồi. Cậu không cần phải tự trách mình, yên tâm đi. Cục trưởng Dương và cục trưởng Quách đã dốc toàn lực lượng dây bắt rồi. Chúng ta nhất định sẽ bắt được hắn. Từ khi tôi vào phòng bảo vệ, làm việc đều luôn rất thận trọng. Không ngờ chỉ vì một sơ suất nhất thời mà suýt nữa. Không phải trưởng phòng Lý anh thường ngày cũng... Hồng Mai đi lấy vết nước lại đây. Á, chào anh. Xin chào đồng chí công an, lại là anh hả? Công tơ điện sao thế? Cầu dao của công tơ điện này bị cũ quá rồi, tôi đến để thay cái mới. Lần trước sửa ống nước cũng là anh phải không? Đúng, đúng là tôi. Nhà máy chúng ta chỉ có một mình anh là thợ điện nước thôi à? Vậy thì không phải, thời gian gần đây mấy thợ vào kinh nghiệm đều đã đi xuống phân xưởng rồi, để đảm bảo tiến độ sản xuất. Vì thế những việc vặt này đều giao cho người non trẻ như chúng tôi làm. Khá tốt, anh làm việc đi. Được thế, tôi làm việc đã. Cầm đi. Bạch Thủy, dì Hồng Mai lấy thuốc cho ai vậy? Cho bố em. Bố em sao vậy?
Bố em ở nhà thu dọn đồ linh tinh, không may bị cưa cướp phải bị thương. Em lấy cho ông ấy, ít thuốc tan ca em đem về cho ông ấy. Có nghiêm trọng không? Không nghiêm trọng, chỉ là cánh tay. Bạch Thủy Vườn số 3 cần thay thuốc được. Em bận chút nhé. Hai chai thuốc ở giường số 7 đâu rồi? Nhỉ, để tôi xem. Là ở đâu? Sang cái đôi. Huyết áp này có phải là cái thần linh muốn dùng cho kỹ sư Sở không? Thật là chắc cô ấy quên đó. Để tôi đi đưa cho cô ấy. Cậu đi làm gì? Cậu cũng không phải là người của tổ chăm sóc sức khỏe. Để cô ta tự quay lại lấy. Dù sao đây cũng là để cho quỹ sư Sở dùng. Đừng làm lỡ việc mình đi một lát. Mỗi cậu tốt bụng. Anh là kỹ sư trưởng. Sức khỏe của anh là cái gốc của công trình giọt nước. Sức khỏe của mình không nên lơ là. Để tôi đo huyết áp cho anh được. Đưa máy đo huyết áp cho tôi. Em quên mang theo rồi ạ? Anh cho tôi vào một chút đi. Tôi cứ đưa cái này cho họ xong rồi ra ngay. Vậy thì anh giúp tôi gửi vào đi. Bạch Thủy chuyên gia kế. Anh có thể giúp tôi giao cái này cho chủ giác được không? Chị ấy đang kiểm tra sức khỏe cho kỹ sư Sở được. Cảm ơn nhé. Sao cô không vào đi? Vậy làm phiền anh nhé. Không có gì sao sắc mặt anh lại kém như thế? Có phải là nghỉ ngơi không tốt không làm gì có? Có phải là lần nào gặp mặt anh cũng muốn tôi lải nhải với anh câu anh phải chú ý sức khỏe không? Tôi biết rồi, vậy tôi đi làm việc đã. Cô ấy không được vào à? Đúng vậy, chuyên gia kế bệnh viện của nhà máy. Chỉ có người có thẻ của tổ chăm sóc sức khỏe mới được ra vào tòa nhà. Chuyên gia. Kỹ sư Sở à, huyết áp này của anh cũng phải chú ý đó được. Nhất định phải chú ý làm việc và nghỉ ngơi hợp lý, không được quá sức được. Anh có chỗ nào không khỏe, lập tức gọi cho chúng tôi ngay được. Tôi biết rồi, y tá tình hình sức khỏe kỹ sư Sở thế nào? Chỉ là vấn đề cột sống của kỹ sư Sở có phần nghiêm trọng. Bình thường kỹ sư Sở áp lực công việc lớn, lại thêm hay vận động. Nếu như có thể tìm được người biết xoa bóp thì có thể giúp ích rất nhiều. Vậy cô biết không? Tôi đâu biết chứ. Cô nói như vậy, tôi đột nhiên nghĩ ra, trong khu y tá chúng ta có một người, cô ấy xuất thân từ gia đình đông y, vì thế nắm rõ được các huyệt đạo. Người chị nói là Bạch Hủy hả? Đúng là Bạch Hủy. Bạch Hủy chính là người lĩnh xướng trong lễ tuyên thệ của chúng ta ấy. Vậy để tôi sắp xếp cho Bạch Thủy đến đây xoa bóp cho kỹ sư Sở. Đừng để cô gái nhà người ta xoa bóp cho tôi, không hợp lý lắm. Tôi tự mình rèn luyện vận động một chút là được. Kỹ sư Sở Nhiệm, vụ của chúng tôi chính là bảo vệ sức khỏe cho tổ chuyên gia, mà sức khỏe của anh chính là phần quan trọng nhất. Vì thế, về mặt sức khỏe, anh phải nghe theo sắp xếp của tổ y tế chúng tôi. Đã có thể nhận định, đặc vụ chạy trốn kia chính là Trương A Thủy. Hắn bị trúng đạn cần điều trị. Nhưng đến nay, bệnh viện vẫn chưa nhận được báo cáo nào về bệnh nhân trúng đạn. Lấy thuốc cho ai vậy? Đây là lấy cho bố em. Bố em ở nhà thu dọn đồ linh tinh không may bị cưa, cứ phải bị thương. Trường Sinh đi theo tôi một chuyến. Đi đâu? Thăm người bị thương. Bố Tiểu Hủy tan làm rồi à? Bố, hôm nay con ở bệnh viện lấy ít thuốc tây. Công nhận xử lý vết thương điều trị cái này. Bố coi thử xem được rồi. Vết thương nhỏ này của bố có cần bo thuốc gì chứ? Ba làm thì con cứ nghỉ ngơi cho tốt đi. Không sao, đúng rồi con. Thức ăn còn chưa đâu, buổi tối chúng ta ăn gì? Con không phải vội về bôi thuốc cho bố sao? Ăn bừa gì đó đi lại ăn bừa. Vậy được con, thật là bố. Con nói cho bố biết, xử lý vết thương con chuyên nghiệp hơn bố. Bố phải nghe con. Được, con là chuyên nghiệp. Bố là chuyên dư được chưa? Con đâu nói thế, con là y tá mà chuyên xử lý vết thương. Bố thật sự phải nghe con chuyên nghiệp hơn bố. Con là chuyên nghiệp, bố không phải là chuyên nghiệp được chưa?
Bác sĩ Bạch Bạch Hủy. Công an bàn chị Hồng Mai, mau vào đi nào nào nào. Bác sĩ Bạch ở nhà à, nào nào lại đây. Không phải em nói bác sĩ Bạch bị thương sao, bận chị tới thăm cháu xem. Vết thương nhỏ của chú đã kinh động đến cháu rồi. Mang cho chú ít đồ bổ dưỡng. Cảm ơn, mau mau lại đây, ngồi đi, mau ngồi đi. Công an bàn. Đây không phải là vì chú bị thương nên đến đây, phải không? Nhất định có việc. Chuyện gì cũng không qua mắt được chú. Đúng là có chút việc, bọn cháu muốn tìm hiểu tình hình từ chú. Cho nói đi là thế này. Bác sĩ Bạch mấy hôm qua ở chỗ chú, có nhận người nào bị thương do súng đến không? Bị thương do súng đúng. Tiểu từ đây giải phóng bao nhiêu năm rồi. Còn có người dám cầm súng bắn sao chị Hồng Mai? Chị nói là chuyện bọn trưởng phòng Lý bị bắn phải không? Sao thế, thực sự có người bị bắn súng bị thương à bác sĩ Bạch? Tối qua trong nhà máy đúng là có xảy ra một số chuyện. Vì thế bọn cháu đang kiểm tra phòng khám của toàn thành phố. Kiểm tra phòng khám phải đưa một báo cáo điều tra thống nhất. Không biết chỗ chú đây có tiền kiểm tra không tiện chứ? Kiểm tra thế nào đều hết sức phối hợp. Cứ kiểm tra thoải mái, cảm ơn. Vết thương của chú trông có vẻ nặng. Thuốc này thay cho bác sĩ Bạch chưa? Vẫn chưa, em đang định thay đây. Chú nói chú đã băng bó, rồi con bé cứ đòi xem cho chú. Cháu xem còn mang cả thuốc tây. Người đó đều nói bác sĩ không chữa được cho mình. Chú phải tin vào con gái mình. Tin chứ không có việc gì đâu. Bố vết thương thành thế này rồi mà bố còn không cho con xem. Đây cần phải khâu rồi. Được rồi. Không cái gì chứ tự xử lý linh tinh. Bố là bác sĩ, con xem. Bác sĩ Bạch, sao chú không cẩn thận thế? Sao lại bị thế này? Sao lại bị không phải là không cẩn thận. Đây là mắt không theo kịp nữa. Tuổi tác lớn rồi. Không được bố trong nhà có giải gạt. Con băng lại cho bố một chút. Bố đi theo con vào trong nhà làm gì? Công an bàn ngồi đây mà con xem đi. Bố như thế sẽ nhiễm trùng đó, xử lý vết thương trước đi, đừng để nhiễm trùng. Mau lên công an bàn, ngại quá, cháu ngồi một lát đi. Không sao, cháu xem con bé này kìa. Chị Hồng Mai ngồi trước đi. Ngồi đi thật là. Sao bố đến bên chị với con một chuyến? Bác sĩ Bạch Bạch Hủy, chúng tôi đi trước nhé. Chị Hồng Mai để em tiễn hai người. Không cần đâu, cứ làm việc đi. Có thời gian đến chơi nhé. Được. Đội trưởng Gia ra, tôi có phát hiện lớn. Bạch Binh Hán có vấn đề. Tôi bảo sao không thấy cô. Làm cả nửa ngày đi điều tra Bạch Binh Hán. Không phải đặc vụ bị thương lúc này, ông ta cũng bị thương lúc này. Anh thấy trùng hợp quá không? Có vấn đề, tôi bận phải điều tra. Không phải bảo tôi xin chỉ thị đó chứ. Vậy cũng phải xem là chuyện gì. Được. Đội trưởng, bây giờ tôi chính thức xin chỉ thị của anh. Tôi muốn điều tra Lý Quang Minh. Nói xem quan điểm của cô đi. Nếu anh ta là đặc vụ ẩn nấp trong nội bộ chúng ta, vậy thì sẽ gây ra hiểm họa cực lớn đối với công tác của chúng ta và công trình giọt nước. Nói xem cô muốn dùng cách gì để điều tra cách gì cơ. Với hiểu biết của tôi về cô, trước tiên là điều tra hồ sơ của anh ta, loại trừ quan hệ xã hội của anh ta, sau đó tới nhà hoặc đơn vị, công tác của anh ta làm gì đó, có khác gì không có khác. Những thứ này không quan trọng sao? Nếu như tôi là đặc vụ, lại là trưởng phòng của bảo vệ nhà máy, cô thấy tôi có thể để lại manh mối cho cô không? Nếu từng làm thì tôi thấy nhất định sẽ để lại sơ hở. Cô vẫn nằm trong phán đoán của tôi. Ý gì vậy? Đừng có chuyện gì cũng viết hết lên mặt. Thu mũi nhọn của cô lại. Giống như anh chuyện gì cũng giấu trong lòng, khiến người ta không nhìn ra được gì. Giấu ở trong lòng rất tốt. Ít nhất như thế
khiến người khác không biết cô đang nghĩ cái gì. Được vậy anh giấu đi. Đan Dương, tôi phải khen anh vài câu. Tôi đã xem mấy tài liệu anh dịch, chính xác không còn sai sót. An Dương Văn vẫn là khoa học dược liệu hàng đầu của thế giới. Kim loại Tây Tạng cũng là mấy năm nay cũng được công nhận. Chỉ là tinh luyện quá phức tạp. Để dịch mấy tài liệu này, tôi sắp trở thành một nửa nhà khoa học dược liệu rồi. Chủ này đã xác nhận rồi. Có thể đưa cho kỹ sư Sở xem trước không? Được. Đừng có chuyện gì cũng viết hết lên mặt. Tu mũi nhọn của cô lại. Đúng chính là chỗ này. Kỹ sư Sở, Bạch Thủy là y tá ưu tú nhất của bệnh viện và máy chúng tôi đó. Đoàn viên đoàn thanh niên cộng sản xuất sắc. Cha cô ấy cũng là một bác sĩ đông y có thâm niên. Vì thế kỹ thuật xoa bóp này của cô ấy có thể coi là gia truyền đó. Chủ tịch các tôi chỉ là phụ việc giúp cha tôi thôi. Kỹ thuật như này rồi đừng khiêm tốn nữa. Đúng rồi cô gái. Chú hỏi cháu một vấn đề. Chú cứ nói hỏi cháu một vấn đề của đồng y chú nói đi. Cháu nói Trần Bì và vỏ quýt này, cái nào tiêu đòn tốt hơn? Đương nhiên là vỏ quýt. Trần Bì có thể thay bằng vỏ quýt, nhưng vỏ quýt khô, vì lớp vỏ trắng trong vỏ quýt bị lấy ra rồi. Nếu dùng vỏ quýt để tiêu đờm, sợ nóng khô thì có thể dùng nó như một chất bổ trợ. Nếu không nhiều đờm thì có thể dùng ga xăm hoặc là mạch môn hỗ trợ. Nếu nhiều đờm thì có thể thay bằng cúc tây bách hợp. Cháu đây không phụ việc gì. Chú thấy có thể dạy học trò rồi. Kỹ sư Sở sao thế? Anh cũng biết về đông y sao đâu có. Một đề nghiệp ở Bắc Kinh của tôi, uống phương thuốc này đã khỏi. Kỹ sư Sở, chuyên gia kế chủ nhiệm các đồng chí Bạch Thủy. Chuyên gia kế. Kỹ sư Sở thời gian cũng ổn rồi. Hôm nay đến đây thôi được. Sau này nếu cần xoa bóp thì nói với chủ nhiệm các một tiếng. Cháu chờ lệnh mọi lúc. Được vậy hai người nói chuyện đi. Chúng tôi ra ngoài trước. Hai người chào kỹ sư Sở. Được, cảm ơn nhé, đừng khách sáo, được tạm biệt. Đây là tài liệu mà cháu vừa dịch. Nhân Tạp hiểu đến rồi, chú xem đi được. Những tài liệu này là bảo vật vô giá. Mấy tài liệu này khiến công trình giọt nước của chúng ta thành công ngoài mong đợi. Cậu có biết tại sao công trình giọt nước được xây dựng ở Lô Môn không? Có liên quan tới kim loại titan đúng. Quách Thu nói môi trường ở Đông Sơn rất tốt. Chúng ta dành thời gian ra ngoài đi dạo xem. Được. Được rồi. Cảm thấy thế nào? Hay là tôi xoa bóp cho cậu tiếp? Đừng, ông bị thương đừng xoa bóp nữa. Vết thương này không sao. Tôi chỉ là vết thương ngoài da, không có vấn đề gì. Tôi nghe nói gần đây công an điều tra bệnh viện này, phòng khám gì đó. Ông không sao chứ? Tôi là Lan Y thì có thể có việc gì chứ? Nhưng gần đây nhà máy thiết bị mở rộng, xảy ra rất nhiều chuyện kỳ lạ. Hôm qua lão Tiêu đội xe của tôi bị đặc vụ đánh đó. Sau đầu bị đánh hôn mê. Xe bị người ta cướp mất rồi. Ông nói xem tối qua nhà máy thiết bị còn có tiếng súng. Ông nói xem hàng ngày tôi chạy tới nhà máy thiết bị. Trong lòng tôi cũng lo lắng sợ hãi chứ. Ông nói xem tôi mà gặp chuyện như thế, lại bị người ta đánh tôi lái xe. Ông nói xem phải không đúng. Giờ đâu phải là trước giải phóng, đâu có chuyện đặc vụ như thế. Dù sao nhà máy thiết bị mở rộng, ở đây lại có chuyên gia tới. Tôi thấy trong này chắc chắn có việc lớn.
Tiểu Hủy nhà ông ở trong nhà máy không nghe nói gì sao? Không có gì cả, chưa nghe thấy con bé nói. Dân thường nhỏ bé, chúng ta sống tốt cuộc sống của mình là được rồi. Cậu lo nhiều thế làm gì? Mình thực sự ngưỡng mộ cậu đó. Có thể xoa bóp cho kỹ sư Sở. Kỹ sư Sở thế nào? Mô tả với cậu thế nào nhỉ? Chính là tốt, cực kỳ tốt. Có kiểu khí chất do trí thức mang lại. Kiểu người ta vừa kính nể vừa thân thiết. Sao bố mình không phải là bác sĩ đông y chứ? Chú Lạc cũng là một người trí thức. Có phong độ được không? Tôi đến lấy hóa đơn xuất viện. Vết thương của anh còn chưa khỏi sao đã xuất viện rồi. Tổ công tác đặc biệt đều đang bận. Tôi không xuất viện thì thành cái gì? Yên tâm, tôi đã nói chuyện với chủ nhiệm khác rồi. Thay thuốc đúng giờ được. Vậy anh đợi một chút. Thế này được. Cảm ơn y tá Bạch. Anh còn dám tìm tôi? Trưởng phòng Lý bị trúng đạn, mà bản lĩnh vẫn còn tốt nhỉ? Bây giờ e rằng anh đang hối hận vì ban đầu một phát bắn chết tôi ngay lúc đó. Đúng không, tôi đã nói rồi, chúng ta cắt đứt quan hệ. Anh có thể cắt đứt quan hệ với tôi, nhưng anh dám cắt quan hệ với Sói Tuyết không? Bởi vì anh mà giờ tôi còn không bảo vệ được mình. Giết tôi là anh có thể bảo vệ được bản thân mình rồi. Sao nào, muốn cho tôi thêm một phát súng nữa không? Anh không dám. Sói Tuyết, thằng Lằn đều không dám. Bởi vì họ biết đồ đang ở trong tay tôi. Đừng ép tôi, cùng lắm là trạng chết chúa cũng bằng hà. Mọi người cùng làm bạn, đồng hành trên đường xuống Hoàng Tuyền. Vậy rốt cuộc anh muốn gì? Thái độ này mới đúng mà. Nghĩ tới Thiên Thiên đi. Nghĩ về những ngày mấy người sống vui vẻ với nhau. Anh chuyển lời tôi đến bọn họ, chuẩn bị một khoản tiền cho tôi, sắp xếp một con đường sống. Tôi sẽ mãi mãi nhớ đến việc tốt của mấy người. Nhất định phải chuyển lời đó. Tôi không làm phiền nữa. Nhưng anh biết đến đâu tìm tôi đó, tôi đợi tin của anh. Tiểu Hủy, con về rồi. Bố, sao bố còn chưa ngủ? Còn chưa về? Bố yên tâm ngủ được sao? Ngủ cái gì mà ngủ chứ? Đang đợi con đây, trực đêm về mệt phải không? Mau qua đây để cho con đó. Ban ngày bố còn được ngủ nướng nữa. Còn ngủ nướng nữa, mau. Mau ăn đi. Cảm ơn bố. Có vừa không? Vẫn còn nóng à? Ngon hả? Tiểu Hủy, bạn công an đó, bọn họ đã điều tra được gì chưa? Con không biết bọn họ điều tra tổ công tác đặc biệt. Làm việc đều rất bí mật, con cũng đâu dám hỏi bố. Bố ăn cùng con một miếng đi, bố không ăn được nữa rồi. Nếu không phải đợi con, bố đã đi ngủ sớm rồi bố. Vết thương của bố còn đau không? Lát nữa con sẽ thay băng và băng lại cho bố. Không cần, không có vấn đề gì đâu. Con kể cho bố nghe một chuyện. Hôm nay con đã dùng cách xoa bóp bạch thị của bố để xoa bóp cho kỹ sư Sở. Kỹ sư Sở là kỹ sư trưởng của công trình giọt nước. Giỏi đúng không? Giỏi. Có điều nói đi phải nói lại. Con thấy đốt sống cổ của chú ấy cần phải điều trị. Sau này bố chăm cứu cho chú ấy đi bố. Sao đứa con ngốc này? Những người đó đều là kỹ sư. Họ mà không khỏe liền có bác sĩ.
Con ở cùng bọn họ không được nói bừa, càng không được làm bừa. Bọn họ đều là đối tượng được công an bảo vệ. Con mà thân thiết với họ, những người này không có gì tốt đâu. Con đừng có thân thiết với bọn họ. Bố đâu phải không hiểu con. Con là loại người lắm chuyện sao? Con không nhiều chuyện, nhưng bọn họ nhiều chuyện. Con xem bà công an đó, cô ấy quá lắm chuyện rồi. Được rồi, bố về phòng đi ạ. Lát nữa con ăn xong sẽ băng bó cho bố. Con ăn cơm xong cứ để ở đây là được. Mai bố sẽ dọn dẹp đi nghỉ sớm đi. Được rồi, vậy bố đi ngủ đây chậm chút. Khám bệnh sao, ngồi đi nào. Đến đây tình hình như thế nào đây? Anh nhanh và chính xác như máy tính của Torin vậy. Tôi cũng chỉ làm số học. Tôi đâu biết gì về tàu ngầm, mọi người đều bận cả. Tôi chẳng có việc gì làm ngoài việc dịch cuốn sổ này. Trên thực tế cũng chỉ có 7 điểm chỉnh. Vấn đề quan trọng nhất là tất nhiên là thiết bị động cơ và hệ thống vũ khí. Cả hai vấn đề này đều có các đơn vị liên quan cùng giải quyết vấn đề. Những vấn đề quan trọng khác là hình dạng và khả năng điều khiển của con tàu ngầm, cấu kết con tàu có đường kính lớn và độ bền cao, hệ thống thủy âm từ xa và hệ thống điều hòa không thích hợp, còn có thể hệ thống dẫn đường. Quản tính tinh nghe thì đều hiểu cả. Nhưng đi sâu vào vấn đề tôi phát hiện ra tôi chỉ là một người mới của cô đây. Cảm ơn, đúng rồi, anh xem cái này. Đây là tàu ngầm Ussi của nước ngoài. Việc lần đầu sử dụng thiết bị ống thở thúc đẩy sự phát triển của công nghệ tàu ngầm ở nhiều nước trên thế giới sau Thế chiến thứ hai và còn được coi là cột mốc quan trọng trong công nghệ phát triển tàu ngầm. Tôi đã chỉnh lý số tài liệu này, anh có thể tìm hiểu trước một chút được. Chị Hồng Mai ở đây, còn chỗ đi qua đó đi. Bạch Thủy đang ăn à? Bình tương ớt này ngon đó. Đây là món lần trước chị Hồng Mai thích ăn. Em đặc biệt làm một bình. Cảm ơn nhé. Đồng Thăng, anh xem cái này có dùng được không? Tai OS, đây là một món đồ rất tốt. Ở đâu ra thế? Thứ này không cần phải báo cáo với tổ công tác đặc biệt chứ. Đội trưởng cũng ăn rồi. Chúng ta phải ăn nhanh lên. Bình tương ớt này ngon đấy nhỉ? Mau đi lấy cơm đi, đừng gõ nữa. Gõ nghe khó chịu quá, mau đi lấy cơm đi. Để cho chúng tôi một ít nhé, để một ít nhé. Cái này nghe đỡ hơn cái chiên bị hỏng phải không? Anh nói xem, nếu như Bành Hồng Mai đứng trên đó thì sẽ thảm hại thế nào? Mặc dù tôi chưa nghe bao giờ, nhưng cũng không khó tưởng tượng. Cũng chỉ hay hơn cái viên hỏng một tí. Những lời này của anh mà để Bành Hồng Mai nghe thì cô ấy không tha cho anh đâu. Điều này tôi không sợ. Kể cả trước mặt cô ấy, tôi cũng dám nói không bằng cái chiên hỏng. Bạch Thủy, em nghe tiếng của cái chiên hỏng bao giờ chưa nghe? Nghe một lần vậy. Em từng nghe cái gì khó nghe hơn cái chiên hỏng chưa? Chưa có ý gì vậy? Hai người họ đúng không, đội trưởng Trần? Hả? Trương gia kế anh từng nghe chưa? Tôi. Đáng lẽ tôi nên nghe sao? Được rồi, rồi đừng giả vờ nữa. Anh còn là đại đội trưởng đội trinh sát đó, giả vờ. Giả vờ. Đúng rồi, viên gia kế sức khỏe kỹ sư Sở sao rồi? Anh không nói thì tôi cũng quên mất Bạch Thủy. Kỹ sư Sở còn khen cô đó, nói cô sao bốc tốt. Bảo tôi cảm ơn cô, vậy là tốt rồi. Sức khỏe của kỹ sư rất quan trọng, đồng chí Bạch Thủy. Tổ công tác đặc biệt đã phê chuẩn cho cô vào tổ chăm sóc sức khỏe rồi.
Nhất định phải chăm sóc tốt cho kỹ sư Sở. Tôi sẽ cố gắng. Cảm ơn đội trưởng. Đừng khách sáo ăn cơm đi, vậy mọi người ăn trước đi. Tôi còn phải mang cơm về cho Sang Sang nữa. Không cần đâu, em làm cho chị đó. Mọi người giữ lại ăn nhé. Mọi người ăn từ từ nhé. Cảm ơn, không có gì. Sao lại đóng vào vậy? Đội trưởng, Bạch Thủy được vào tổ chăm sóc sức khỏe rồi sao? Tôi phê việc đó, có vấn đề gì không? Đến khi sư Sở còn khen Bạch Thủy chắc chắn không có vấn đề gì. Tôi nói cô ấy có vấn đề sao? Hơn nữa có vấn đề hay không là ở chúng tôi. Anh can dự vào làm gì hả? Đan Nhân có lẽ cũng không có ý đó, chỉ là diễn đạt chưa chính xác. Cô cũng đừng nhạy cảm quá. Nhạy cảm thì sao? Nhạy cảm là đặc tính của công việc. Trần Đông Thăng, tôi nói cho anh biết anh cũng nên nhạy cảm đi. Cậu xem đồng chí Hồng Mai phê bình đúng đó. Chúng ta phải nên nhạy cảm lên. Đan Dương, không phải nói hai người mình từng là bạn bè sao? Đúng vậy, quan hệ rất tốt. Không phải tốt một cách bình thường, mà là kiểu vào sanh ra tử ấy, nhìn ra rồi chứ. Hồng Mai. Sao vậy? Kết quả xét nghiệm có rồi, để tôi xem. Đều là nhóm máu B. Anh có chắc vết cắt trên lưỡi cưa và gạt là chính xác không? Rất rõ ràng là một. Lẽ nào tôi nghi ngờ sai? Cô xem thêm cái này. Nhóm máu A, đây là vết máu cô đã lau trên mặt đất. Bạch Binh Hán, không phải nói là ông ấy bị lưỡi cưa làm bị thương sao? Nếu như vết máu trên lưỡi cưa là của ông ấy, vậy chắc chắn là để không bị lộ, cố tình dùng lưỡi cưa làm mình bị thương rõ ràng. Là để che đậy cho người mà ông ta đã từng chữa bệnh. Tiểu Quách, cậu biết rất rõ về Đông Sơn nhỉ? Hồi nhỏ tôi hay đến đây, có rất nhiều cây quách dại. Khi trái rừng chín tôi thường đến đây hái. Người xưa thường nói Đông Sơn là báu vật. Cần gì cứ tìm ở Đông Sơn, bên kia núi còn có miếu Quan Đế. Đông Sơn là vùng đất quý giá của Lưu Môn chúng tôi. Tiểu Bách, cậu biết rõ về Đông Sơn vậy. Nếu như biết mỏ Titan ở đâu thì càng tốt. Vì chuyên gia như vậy, chắc chắn sẽ nhanh chóng tìm ra thôi. Tạp Văn, đây là thiết bị gì vậy? Máy giặt kim loại nào là vàng bạc đồng sắt thiết? Làm sao biết cái nào là Titan? Đây là điều tôi thích ở những đứa trẻ này. Ham học hỏi. Đinh Kiệt, đi xem sao rõ đi rõ. Khảo sát lần này các cậu phải kỹ càng một chút. Cậu bạn nhỏ. Cậu bạn rõ. Lớn lên có muốn làm chiến sĩ giải phóng quân không? Bây giờ cháu chính là chiến sĩ giải phóng quân. Chiến sĩ giải phóng quân là phải thực hiện nhiệm vụ bí mật đó.
Bây giờ chú có một nhiệm vụ bí mật giao cho cháu làm. Cháu có thể hoàn thành không? Bảo đảm hoàn thành nhiệm vụ tốt nào cho cháu ăn. Báo cáo chú ơi, đây là thư hỏa tốc của chú. Cháu đã hoàn thành nhiệm vụ. Tạm biệt chú. Đằng này. Trưởng phòng biết sao anh lại ở đây? Đỗ Phương, sao hôm nay cô không đi làm? Hôm nay tôi làm cả đêm chuẩn bị đi đến đơn vị. Tôi đang làm nhiệm vụ, không nói chuyện nữa. Hiểu rồi, hiểu rồi. Anh nhất định phải chú ý vết thương nhé. Vậy tôi đi đây được.